Người ta hay nói đùa rằng người Mỹ không thể sống thiếu hamburger. Một chiếc bánh mì kẹp thịt bò đơn giản nhưng tại sao lại trở thành biểu tượng của cả một quốc gia? Nó bắt đầu từ đâu? Tại sao gọi là hamburger? Và người Mỹ thực sự ăn nó nhiều đến mức nào? Câu chuyện về hamburger bắt đầu từ Hamburg, một thành phố chẳng liên quan gì đến nước Mỹ, mà đây là một cảng sầm uất nằm tại miền Bắc của nước Đức. Vào thời điểm thế kỷ 19, người dân Hamburg có một món ăn yêu thích được gọi là hamburger steak, thịt bò xay nặn thành miếng dẹt, nướng hoặc rán lên, ăn kèm với hành tây, đôi khi là một chút bánh mì thô. Món này rất là đơn giản, rẻ tiền và cực kỳ phổ biến với tầng lớp lao động, đặc biệt là những thủy thủ và những công nhân ở cảng. Nhưng mọi chuyện chỉ thực sự bắt đầu khi món hamburger steak này di cư sang Mỹ. Vào cuối thế kỷ 19, hàng triệu người Đức nhập cư đã đến Mỹ mang theo công thức của món ăn này. Họ đổ về những thành phố lớn như là New York, Chicago và St. Louis, nơi các quán ăn nhỏ và xe đẩy bán thức ăn bắt đầu mọc lên. Những người bán hàng rong đã nhanh chóng nhận ra rằng hamburger steak là một món ăn lý tưởng, nó dễ làm, ngon miệng và giá cả cũng phải chăng. Nhưng lúc đó, nó vẫn chỉ là một miếng thịt bò nướng, chưa có bánh mì kẹp, chưa có rau xà lách hay là sốt cà chua. Vậy khoảnh khắc nào đã biến hamburger steak trở thành chiếc hamburger hiện đại? Phải nói rằng trước thế kỷ 20, nó vẫn chỉ loanh quanh trong những thị trấn nhỏ, chủ yếu là sáng kiến của những đầu bếp bình dân hay là hoạt động trong những hội chợ địa phương. Nhưng bước ngoặt thực sự đến là hội chợ thế giới ở St. Louis vào năm 1904. Đây là một sự kiện hoành tráng, quy tụ hàng triệu lượt khách, nơi nước Mỹ trưng bày những thành tựu khoa học, công nghệ, văn hóa và ẩm thực. Ở đó có một người tên là Fletcher Davis đã mang món hamburger của mình ra phục vụ. Một miếng thịt bò xay nướng nóng hổi kẹp giữa 2 lát bánh mì mềm, thêm một chút hành tây, dưa chua và mù tạt vàng rực. Vừa giản dị lại vừa lạ lẫm với nhiều thực khách. Và điều bất ngờ là giữa hàng ngàn món ăn đến từ khắp nơi, chính chiếc hamburger ấy lại khiến công chúng phát cuồng. Người ta thích sự tiện lợi, có thể vừa đi vừa ăn mà không cần dùng dao dĩa. Báo chí thời đó còn gọi hamburger là món ăn mới lạ của Texas. Từ hội chợ này, hamburger bỗng trở thành ngôi sao ẩm thực, vượt khỏi biên giới tiểu bang để mở rộng ra khắp nước Mỹ. Nói một cách hình tượng, St. Louis 1904 chính là sân khấu đưa hamburger từ một món ăn bình thường trở thành một biểu tượng của cả nước Mỹ. Khi Thế chiến thứ hai bùng nổ, nước Mỹ huy động hàng triệu binh sĩ ra chiến trường châu Âu và Thái Bình Dương. Trong hành trang của người lính, ngoài súng đạn và quân phục thì đồ ăn nhanh, gọn, giàu năng lượng là cực kỳ quan trọng, và hamburger đáp ứng hoàn hảo yêu cầu đó. Thịt bò xay dễ chế biến hàng loạt, bánh mì có thể dự trữ và vận chuyển dễ dàng, thêm vài lát dưa chua hay hành tây là đủ cho một bữa ăn no bụng. Đối với lính Mỹ, hamburger không chỉ là thức ăn mà còn là hương vị quê nhà, một chút Mỹ giữa những ngày xa xứ. Tưởng tượng những binh sĩ Mỹ ngồi nghỉ bên chiến hào, tay cầm chiếc hamburger nóng hổi, đó vừa là năng lượng, vừa là một niềm an ủi. Khi chiến tranh kết thúc, lính Mỹ mang ký ức về hamburger trở về quê nhà. Chính sự gắn bó này biến hamburger càng ăn sâu vào đời sống thường nhật, trở thành món ăn đại diện cho sức mạnh và phong cách sống kiểu Mỹ, nhanh, đơn giản và hiệu quả. Sau năm 1945, nước Mỹ bước vào giai đoạn bùng nổ kinh tế. Người dân rời thành phố về sống ở những khu ngoại ô mới xây, nơi mỗi gia đình đều có xe hơi riêng, và văn hóa đồ ăn nhanh đã ra đời, khi người ta có thể ngồi trên xe, gọi món và nhận đồ ăn chỉ trong vài phút. Và còn món nào phù hợp hơn hamburger cho phong cách sống mới này? Không cần dao dĩa, không cầu kỳ, chỉ một chiếc hamburger kẹp gọn ở trong giấy, vừa lái xe vừa ăn ngon lành. Từ đó hàng loạt chuỗi đồ ăn nhanh mọc lên như nấm. McDonald's, Burger King, Wendy. Hamburger trở thành linh hồn của văn hóa thức ăn nhanh, đồ ăn nhanh, đồng thời cũng là biểu tượng của xe hơi Ford. Những ngôi nhà với bãi cỏ xanh, hình ảnh một gia đình Mỹ trẻ trung, hạnh phúc. Có thể nói, hamburger không chỉ là món ăn, mà còn là một phần trong giấc mơ Mỹ thời hậu chiến, hiện đại, tiện lợi. Như vậy là hamburger đã phát triển qua 3 cột mốc chính: hội chợ St. Louis 1904, Thế chiến thứ hai và kỷ nguyên đồ ăn nhanh sau chiến tranh. Nó đã biến hamburger từ một sáng kiến nhỏ bình thường trở thành một trong những biểu tượng của nước Mỹ. Về tên gọi hamburger, hamburger nghe thì đơn giản nhưng lại có một câu chuyện thú vị đằng sau. Như mình đã nói, hamburger steak bắt nguồn từ thành phố Hamburg của nước Đức. Khi người Đức mang món ăn này đến Mỹ, các tên hamburger được dùng để chỉ miếng thịt bò xay nướng. Khi miếng thịt được kẹp vào bánh mì, người ta tiếp tục gọi món này là hamburger, dù chẳng biết ai mới chính xác là người đầu tiên đặt tên cho nó. Điều hài hước là trong từ hamburger có chữ ham, tức là giam bông, nhưng mà hamburger lại chẳng có tí giam bông nào. Nó chủ yếu từ thịt bò và ngày nay có thể là thịt gà, cá hoặc thậm chí là đậu hũ. Các tên hamburger đơn thuần chỉ là một cách gọi mang tính lịch sử, gợi nhớ đến nguồn gốc Đức của món ăn này. Một số tài liệu còn cho rằng
các thủy thủ Đức ở cảng Hamburg đã góp phần phổ biến món ăn này ở Mỹ, mang cái tên càng thêm ý nghĩa. Bây giờ, hãy nói về mức độ nghiện hamburger của người Mỹ. Theo thống kê trung bình, mỗi người Mỹ ăn khoảng 150 chiếc hamburger mỗi năm, tức là khoảng 3 chiếc mỗi tuần. Với dân số hơn 330 triệu người, nước Mỹ tiêu thụ khoảng 50 tỷ chiếc hamburger mỗi năm. Nếu xếp chồng tất cả số hamburger đó, bạn có thể tạo thành một tòa tháp cao gấp hàng nghìn lần tháp Eiffel. Hamburger có mặt ở khắp mọi nơi, từ các chuỗi đồ ăn nhanh của McDonald's, Burger King đến những quán ăn địa phương, những quầy thức ăn ở ven đường hay thậm chí là nhà hàng cao cấp. McDonald's, gã khổng lồ của ngành thức ăn nhanh, bán khoảng 75 chiếc hamburger mỗi giây ở trên toàn cầu và phần lớn doanh thu của họ đến từ nước Mỹ. Hamburger không chỉ phổ biến ở các quán ăn mà còn là một phần quan trọng trong những bữa tiệc gia đình. Ở Mỹ, những buổi BBQ ngoài trời vào mùa hè là dịp để người ta tụ tập, nướng burger và chia sẻ những câu chuyện. Mỗi gia đình thường có một công thức burger riêng, từ cách chọn thịt bò, cách nướng đến loại sốt đặc biệt của mình. Hamburger còn đa dạng đến kinh ngạc. Ngoài burger thịt bò truyền thống với phô mai, xà lách, cà chua và một số loại sốt, bạn có thể tìm thấy burger chay được làm từ đậu hũ, đậu đen và những loại rau củ khác. Hay là burger quái vật, ví dụ như là một chiếc Monster Burger ở một số quán với 5 lớp thịt, 10 lát phô mai và một đống khoai tây rán nhét ở bên trong. Hay burger cao cấp, ví dụ như là những chiếc burger làm từ thịt bò Kobe, gan ngỗng đi kèm một chai rượu vang có giá lên đến hàng ngàn đô. Hamburger cũng là tâm điểm trong các cuộc thi ăn uống. Ví dụ tại cuộc thi Nathan's Hot Dog Eating Contest, một thí sinh đã ăn tới 40 burger trong vòng 8 phút. Ở cấp độ địa phương, các bang như là Texas, California và Wisconsin thường tổ chức các lễ hội burger, nơi người ta thi xem ai làm ra chiếc burger ngon nhất, độc nhất hoặc thậm chí là kỳ quái nhất. Vậy tại sao một món ăn đơn giản như hamburger lại trở thành một phần không thể thiếu của nước Mỹ? Mỹ là đất nước của tốc độ. Vào đầu thế kỷ 20, khi công nghiệp hóa và đô thị hóa bùng nổ, người Mỹ cần một món ăn nhanh, rẻ, dễ mang đi, và sau Thế chiến thứ hai cũng vậy. Hamburger chính là một lời giải hoàn hảo. Với một miếng thịt bò nướng kẹp trong bánh mì, thêm rau, thêm sốt, bạn có một bữa ăn đầy đủ dinh dưỡng mà chỉ mất vài phút để ăn. Ngày nay, hamburger vẫn là lựa chọn số 1 cho những người bận rộn, từ nhân viên văn phòng ăn trưa vội đến tài xế ăn trên xe. Hamburger là món ăn của nhịp sống hiện đại. Và xem phim Mỹ thì có rất nhiều cảnh sát ngồi ăn hamburger ở trên xe trong lúc rình tội phạm. Hamburger không chỉ là thức ăn mà còn là ký ức. Hãy hỏi bất kỳ một người Mỹ nào, họ sẽ kể bạn nghe những câu chuyện gắn liền với hamburger. Chuyến đi đầu tiên đến McDonald's với bố mẹ, buổi hẹn hò tuổi teen tại các quán burger, hay những lần nướng burger trên sân nhà vào mùa hè. Hamburger là một phần của tuổi thơ, của những khoảnh khắc gia đình và của những kỷ niệm khó quên. Nó còn là hiện thân của giấc mơ Mỹ, giấc mơ về sự tự do, sáng tạo và thành công từ những điều nhỏ bé. Hãy thử nghĩ mà xem, từ những xe đẩy bán hamburger của người nhập cư Đức đến những chuỗi thức ăn nhanh tỷ đô như McDonald's, hamburger là câu chuyện về những người bình thường làm nên điều phi thường. Anh em nhà McDonald's bắt đầu từ một quán ăn nhỏ ở California, biến McDonald's thành một đế chế toàn cầu. Đó chính là tinh thần khởi nghiệp của Mỹ và cũng gắn liền với hamburger. Hamburger cũng thể hiện sự đa dạng của nước Mỹ. Nó là món ăn của người nhập cư, được cải tiến bởi nhiều thế hệ, người Đức, người Ý, người châu Á, người Mỹ Latin. Mỗi cộng đồng đều mang đến một chút hương vị riêng, làm cho hamburger trở thành món ăn toàn cầu ngay trên nước Mỹ. Hamburger không chỉ dừng lại ở Mỹ, nhờ các chuỗi thức ăn nhanh, nó đã trở thành một món ăn toàn cầu và giờ đây với các bạn trẻ Việt Nam thì nó cũng rất phổ biến. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.